8 giờ trở về trường tiếp tục quốc án Tân Hương tiếp phần cầu huyện. Dạ, con xin được cảm ơn những chia sẻ về thông báo Phật sự của chùa Phổ Quang. Rồi xin trân trọng kính mời tất cả các nghệ sĩ tham gia trong chương trình. Nghệ sĩ Đỗ Minh Tâm, Danh Ca Vĩnh Hạnh cùng các bạn nghệ sĩ tham gia chúng ta lên sân khấu để ghi trong lại tấm lịch kỷ niệm với thầy chủ trì. Dạ, em xin mời chị Vĩnh Hạnh. Dạ, nghệ sĩ Đỗ Minh Hương. Kính thưa tất cả quý vị, sau phần thể hiện của cô Lệ Thủy thì một nghệ sĩ ưu tú Minh Tâm, nữ danh ca Bích Hạnh, cô sẽ hát một cung dường về chương trình của chúng ta. Chắc chắn là những tác phẩm tiếp theo cũng là những phần trình diễn vô cùng độc đáo và tuyệt vời. Tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng ở lại với trọn vẹn chương trình ngày hôm nay. Một lần nữa một tràng vỗ tay cho nghệ sĩ nhân dân Lệ Thủy. Xin cảm ơn rất nhiều. Bây giờ thì Lệ Thủy xin làm việc với Phật tử. Mong một dịp nào đó nếu mà có duyên thì Lệ Thủy sẽ có cái chùa nữa và rất nhiều cái